kính chào quý vị. Tháng 7 năm 2024, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam vẫn tiếp tục duy trì đà tăng trưởng so với cùng kỳ, tăng 14%, đạt gần 87 triệu đô. Tuy nhiên, tốc độ tăng trưởng xuất khẩu đang chậm lại rất nhiều so với những tháng trước đó. Tính lũy kế 7 tháng đầu năm, kim ngạch xuất khẩu cá ngừ đạt 558 triệu đô, tăng 22% so với cùng kỳ. Xuất khẩu sang nhiều thị trường chính giảm trong tháng 7 như EU, Israel, Canada, Mexico. Tại khối thị trường EU, xuất khẩu cá ngừ giảm 14% trong tháng 7, đạt 16 triệu đô. Xuất khẩu sang Italy, thị trường lớn nhất khối, vẫn duy trì được đà tăng trưởng, nhưng tốc độ tăng trưởng đã giảm mạnh từ mức 3 con số xuống còn 18% trong tháng 7. Trong khi đó, thì xuất khẩu sang Hà Lan và Đức đang đồng loạt giảm. Cùng với EU thì xuất khẩu cá ngừ sang Israel, thị trường nhập khẩu cá ngừ đơn lẻ lớn thứ hai của Việt Nam, sau nhiều tháng tăng trưởng tốt đã giảm 31% trong tháng 7 này. Căng thẳng giữa Israel và Iran đang tác động tới xuất khẩu của Việt Nam sang thị trường này. Trái với xu hướng xuất khẩu sang hai thị trường kể trên, xuất khẩu cá ngừ sang Mỹ vẫn tiếp tục đà tăng trưởng trong tháng 7. Tuy nhiên, tốc độ tăng trưởng không cao, chỉ ở mức 17%. Tính lũy kế 7 tháng đầu năm, xuất khẩu cá ngừ sang Mỹ tăng 20%. Xuất khẩu cá ngừ sang Nga và Hàn Quốc cũng đang tiếp tục tăng trưởng cao trong tháng 7 với mức tăng lần lượt là 57% và 266%. Hiện tại thì Nghị định 37 đã được Chính phủ ban hành trong tháng 4 vừa qua để hướng dẫn thi hành Luật Thủy sản 2017. Kèm theo đó là quy định về kích thước tối thiểu được phép khai thác đối với các loài thủy sản sống trong vùng nước tự nhiên. Theo quy định này, thì ngư dân bắt buộc phải đầu tư chi phí để thay đổi ngư cụ có kích thước mắt lưới mới, phù hợp. Cho đến nay thì việc ghi chép nhật ký kiểm soát kích cỡ của loài mà ngư dân đang khai thác được. Thực tế thì cho thấy hiện nay nhiều tàu cá vào cảng không được cấp biên bản bốc dỡ tại các cảng do vi phạm về kích cỡ hải sản được phép khai thác. Do đó, đang gây ra thiếu hụt lớn về nguồn nguyên liệu cho sản xuất, kinh doanh và xuất khẩu của doanh nghiệp. Thiếu nguyên liệu trong nước, doanh nghiệp sẽ buộc phải nhập khẩu, và với nguồn nguyên liệu nhập khẩu thì chúng ta khó có thể cạnh tranh được với các nguồn cung khác như Philippines, Ecuador về thuế quan. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.